quá hấp dẫn. Hôm nay mọi người ăn cơm nhà đơn giản với em nha. Cái em có chả trứng nè, nhìn hấp dẫn không? Ăn với tương hột, canh cau đây nha mọi người. Đây chả trứng này, nhìn quá hấp dẫn. Lụm cái nha mọi người. Béo quá nha.